Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu một máy VHS Hi-Fi rất hiếm gặp. Đó chính là máy Emerson VCS966A. Emerson là một hãng điện tử của Mỹ. Các đầu video hiệu Emerson rất hiếm tại Việt Nam. Trước kia có một anh bạn thấy có người bán nên đã giới thiệu cho mình mua. Hàng mua tại Việt Nam đã qua sử dụng rất hiếm khi gặp những máy mới như thế này, chứng tỏ chủ cũ đã bảo quản rất tốt. Mình mua máy này chủ yếu vì rất thích bộ cơ. Máy này dùng bộ cơ đơn giản nhưng mà chạy rất bền, rất tốt. Ngoài ra đây là một model rất là hiếm. Vì thường những cái máy Emerson đa phần là máy mono. Nếu mà là máy Hi-Fi thì chỉ có dạng đời mới mà thôi. Trong khi đây là một cái máy Hi-Fi cổ. Nhìn vào thiết kế có thể phỏng đoán được nó được sản xuất trong giai đoạn 1986, thuộc dạng là máy Hi-Fi đời đầu. Thì thật ra máy này không phải do hãng Emerson sản xuất mà là đặt hàng OEM từ hãng Orion. Nếu có cơ hội chúng ta sẽ thảo luận về cái hãng Orion trong một dịp khác. Thì Orion là một cái hãng điện tử của Nhật. Ở Việt Nam rất ít người biết. Tuy nhiên trong thập niên 80-90, Orion là một cái đế chế sản xuất đầu video VHS với mức doanh thu cực cao. Trong khi những cái hãng nổi tiếng như là JVC, Bana, Sony, Mitsubishi hoặc là Hitachi chuyên tập trung vào sản xuất những cái hàng VHS mang thương hiệu riêng của mình tại Nhật Bản, thì Orion lại nhắm đến thị trường Mỹ và châu Âu bằng việc là sản xuất những cái hàng OEM. Đặc biệt là hãng Orion này là một cái ông trùm trong việc sản xuất những cái máy combo TV VHS trong thập niên 90. Thì triết lý của hãng Orion này rất khác biệt. Thay vì nhắm vào cái mục tiêu chất lượng và đẳng cấp thì hãng Orion lại nhắm đến thị trường gia dụng, chất lượng đủ tốt trong tầm giá rẻ. Còn thêm một điều thú vị nữa là trong thập niên 80-90, Orion đã sản xuất rất nhiều những con chip tích hợp chuyên phục vụ cho TV và đầu VHS. Ở cái bộ cơ của VHS của hãng Orion này thiết kế đơn giản, hiệu quả, bền, dễ lắp ráp và bảo trì. Vì vậy cái hãng Orion này cũng từng là một cái nhà cung cấp chip và bộ cơ VHS cho nhiều hãng với mức doanh thu cực cao. Và cái đối tác lớn nhất của Orion có thể kể đến đó chính là hãng Emerson. Vào năm 1984, hãng Emerson đã ký hợp đồng 10 năm với Orion để thiết kế và sản xuất toàn bộ dòng VHS mang thương hiệu Emerson. Và ở thời điểm này có đến 80-90% sản phẩm của Emerson đều do Orion sản xuất. Cái máy này cũng vậy, dù mang cái nhãn hiệu Emerson nhưng mà ruột gan là của hãng Orion. Đây chính là máy Hi-Fi đời đầu với thiết kế cổ điển. Chúng ta thấy rằng cái logo Hi-Fi này rất là to, và đặc biệt mình rất thích cái loại đèn tia dài dùng loại đèn LED như vậy. Cái nút vận hành cơ bản được đặt ở mặt trước của máy nên rất dễ thao tác. Chỉ có những công tắc và nút nhấn lệnh chuyên sâu hay được giấu trong cái cửa nhỏ ở đây. Máy này nhắm vào thị trường Mỹ cho nên là sử dụng giao diện bằng tiếng Anh. Các chất cắm RCA này màu đen, không phải là màu đỏ, trắng, vàng như là máy nội địa Nhật. Mình mua máy này cách đây 2 năm trong tình trạng hư hỏng và không sửa chữa được. Thật ra thì mình đã tìm được cái lỗi, nhưng mà do chết IC và IC này mua rất hiếm, chưa tìm được, cho nên là mình đã đóng nắp lại và cất máy trong vòng 2 năm. Thì thật ra những cái lỗi mà liên quan đến chết IC ở đầu VHS rất là hiếm. Nhưng mà đối với cái máy này thì do chủ trước làm chập điện dẫn đến là cháy IC, một cái trường hợp rất là hy hữu. Thì rất may là vừa rồi mình đã tìm ra được con IC linh kiện thay thế, mình đã sửa máy và máy này ra chạy hoàn chỉnh. Đây chính là bên trong của máy. Có một điều mình rất thích, đó chính là máy này được thiết kế rất bài bản. Rất nhiều những thiết bị âm thanh bố trí biến góc nguồn được đặt lệch góc so với lại cạnh của máy. Nguyên nhân không phải là do để tiết kiệm diện tích, mà là để tránh ảnh hưởng của nhiễu từ trường, từ biến áp đến đầu từ cũng như là cái phần mạch khuếch đại. Thì tại vì những cái bếp nguồn như vậy, cho dù là có quấn kỹ đến cách máy đi, nhưng mà nó cũng sẽ có những cái từ thông rò chạy và ảnh hưởng đến bên ngoài, và những cái phần tử mà nhạy cảm chẳng hạn như là đầu từ hoặc là mạch khuếch đại nó sẽ bị ảnh hưởng nhiều nhất và sẽ gây ra cái tiếng hum trong âm thanh. Chính vì vậy khi thiết kế máy, các kỹ sư sẽ đo hum trong tín hiệu âm thanh và sau đó xoay cái biến góc nguồn này một góc từ khoảng 30 đến 45 độ, sao cho tín hiệu hum trong âm thanh là ít nhất. Biến áp nguồn được đặt lệch góc so với cạnh máy chúng ta thường gặp rất nhiều trong những đầu cam cassette, nhưng mà ở đầu video VHS thì dường như là rất hiếm gặp. Tuy nhiên cái máy này được đặt như vậy, có thể nói là cái máy này được thiết kế rất bài bản. Đây chỉ là trống từ của máy. Do máy này mua ở Việt Nam cho nên trống từ này nó sẽ không còn mới nữa, nó cũng có dấu hiệu là bị cũ rồi. Máy này sử dụng trống từ có 4 mép từ, bao gồm là một cặp mép hình và một cặp mép Hi-Fi. Máy này chỉ sử dụng 2 đầu từ bình thường cho phần hình.
Nó chỉ là thu phát cơ bản thôi, cho nên là khi tìm kiếm hình ảnh ở chế độ search thì nó sẽ có nhiễu. Thoạt nhìn dàn cơ này khá giống với là dàn cơ sáp đời cũ, nhưng mà đây chỉ là thiết kế nguyên bản của máy Orion. Và dàn cơ này có thể nói là chạy ngon hơn máy sáp nhiều. Ở những đầu sáp cổ thì bị cái tình trạng là ít lơ cao su bị mòn dẫn đến là không cuốn băng được, nhưng mà cái máy này thì sử dụng ít lơ bằng bánh răng, chạy không bị trượt. Trong bộ cơ này có một số linh kiện của hãng Orion, trong đó có motor front loading của hộp băng nè, có chữ Orion. Ở đây chính là khu vực bộ nguồn và biến áp nguồn. Ở trên đây sẽ có mạch chỉnh lưu, và ở dưới mạch đây sẽ có IC ổn áp STK dùng để tạo ra những loại điện áp thứ cấp khác nhau. IC sử dụng ở đây chính là STK5486, và khi mình mua máy này thì IC này đã được thay mới rồi. Tấm mạch phía trên này đó chính là mạch audio, bao gồm là âm thanh hi-fi và âm thanh Norman. Và lại thêm một điều mình rất thích khi mua máy này, đó chính là cái phần mạch audio này được thiết kế rất bài bản. Đây chính là mạch xử lý âm thanh hi-fi và âm thanh Norman. Tấm mạch này rất to và rất phức tạp so với lại những máy hi-fi trong cùng thời kỳ. Và mình thấy ở đây là trên đây sử dụng rất nhiều những cái tụ chuyên audio và là tụ xịn. Cái phần mạch hình và mạch sạc vô đây là sử dụng loại tụ thường. Nhưng mà phần mạch âm thanh này là sử dụng toàn là tụ xịn. Và trên đây có sử dụng cả chip hybrid nữa. Chip xử lý âm thanh hi-fi ở đây chính là HA12073. Đây chính là khu khuếch đại cho phần tín hiệu hi-fi nè. Và ở đây có một IC của hãng Orion thiết kế ra, nó có cái mã là OEC9003, cũng là một IC xử lý âm thanh hi-fi, và nó có sử dụng con chip chính đó chính là của Hitachi HA12072ANT. Sử dụng cũng là tụ tốt. Ngoài ra trên mặt này nó còn có hai IC dùng để xử lý tín hiệu DBX. Thường rất là hiếm những cái máy hi-fi mà sử dụng tính năng giảm nhiễu DBX. Tín hiệu này dùng để giải mã khi mà cắm anten vào để giải điều chế ra âm thanh từ anten nè. IC này của hãng NEC MUI-BC 1480CA và MUI-BC 1481CA. Hai IC này là một cái bộ này xử lý âm thanh DBX. Và đây chính là khu vực dùng để xử lý âm thanh Norman nè. Nó có rất là phức tạp, giống như là một cái mạch ở đầu câm vậy. Một cái máy cỏ nhưng mà được thiết kế một cái mạch hi-fi rất là bài bản, đầu tư nhiều linh kiện tốt ha. Có cả cái tụ này nữa nè, cái tụ xịn nè. Thường là chỉ thấy những cái máy hi-fi mà dạng mắc tiền mới có cái tụ như thế này thôi. Tấm mạch này là do hãng Orion thiết kế và gia công. Thì Orion rất là thích sử dụng những cái tấm mạch có dạng màu trắng như vậy nè, đặc trưng của hãng Orion. Tấm mạch ngang này đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu video, bao gồm một tín hiệu hình và tín hiệu màu. Ở trên đây có sử dụng chip hybrid. Và mạch cuối cùng này đó chính là mạch điều khiển hệ thống và sạc vô. IC điều khiển hệ thống đó chính là vi điều khiển của hãng Orion thiết kế và sản xuất, có cái mã là OEC0011. Cái loại IC này cực kỳ hiếm và chỉ sử dụng trong những máy Orion mà thôi. Cái loại vi điều khiển này mà hỏng thì dường như là không thể thay thế được. Mạch in ở đây là cũng sử dụng mạch màu trắng của hãng Orion sản xuất. IC sạc vô ở đây chính là BU2716S. Thì những cái máy đời sau nó sẽ chuyển sang cái IC chuyên dụng của hãng Orion, chẳng hạn như là cái mã OEC9002, OEC9008 hoặc là OEC9009. Thì những IC chuyên dụng này rất hiếm trên thị trường. Đây chính là phía dưới của máy. Mình rất thích dàn cơ đời cổ của Orion. Dàn cơ này có cấu tạo đơn giản, ít chi tiết, bền và chạy rất ổn định. Nó có thiết kế đơn giản hơn là cái mẫu sáp cổ. Ở đây chỉ sử dụng một cam thôi, còn mấy sáp tới 2 cam. Mà cái cam ở đây sử dụng cái loại nhựa cứng rất là tốt, cái loại nhựa trắng đục như vậy nè, dùng rất bền. Ngoài ra cái cạn bên trái này, cái bánh răng ở tầng trên này sử dụng bánh răng bằng sắt rất tốt.
Còn ở máy sáp sử dụng bánh răng nhựa, dùng một thời gian nó sẽ bị mẻ răng. Phía dưới của dàn cơ sẽ có 2 dây Cora, và khi mua về thì mình đã thay dây mới, mình sử dụng dây silicon. Loại dây này dùng rất bền. Máy này có cơ cấu phanh băng ở chế độ stop bằng rò le. Thiết kế này cũng giống với lại thiết kế của máy sáp. Những cái máy Audion đời sau thì nó vẫn sử dụng cái rò le này cho cái phần phanh băng. Đây chính là tấm mạch điều khiển hệ thống servo và mạch ổn áp nguồn. Thì do máy này được mua ở Việt Nam cho nên là đã bị sửa gần như là nát rồi. Khi mình mua về thì mình thấy là cái mặt này nó đã bị cháy. Cháy đứt cái đường mạch ở đây, và cái chủ cũ đã từng mang ra thợ để câu những cái đường mạch lại. Và cái đường mạch nguồn này là cấp cho cái phần motor trống từ. Ngoài ra IC nguồn STK này cũng đã được thay mới. Mình mua cái máy này cách đây 2 năm, và khi mua về thì khi mà nhìn thấy cái mặt này bị cháy như vậy thì cũng rất là lo. Tại vì khi mà nó bị cháy thì chứng tỏ là có sự cố rồi. Thì khi mà khôi phục máy chạy thì là mình phát hiện ra cái máy này có một cái lỗi đặc biệt là nghiêm trọng. Trước kia có một cái sự cố gì đó dẫn đến là cái motor trống từ nó bị chập nè, dẫn đến là cháy cái mạch ở đây và hỏng IC STK nguồn. Và ngoài ra khi mà cháy cái mạch này á, nó tạo ra cái xung nhiễu điện á, là làm chết một IC servo, dẫn đến cái máy này chạy không bình thường. Đây chính là IC servo nè. Và cái lỗi ở đây khi mà mình bấm tua băng thuận thì cái motor cấp xăng này có chạy. Khi chạy rất nhanh, tốc độ rất nhanh không kiểm soát. Khi mà tua băng ngược thì cấp xăng không chạy, và khi bấm play thì trống từ không chạy. Thì mình cũng đã đo tín hiệu ra thì mình phát hiện ra cái IC servo ở đây là bị hỏng. BU2716S, IC này rất hiếm, cũng như là cái máy này nó không có sơ đồ, cho nên cái việc đo tín hiệu cũng như là mua IC mới dường như là không thể. Chính vì vậy mình cũng gần như là tuyệt vọng và mình đã cất cái máy này 2 năm. Nhưng mà tình cờ có một cái vận may đến là mình tìm được một cái xác máy Emerson, một cái máy cỏ, máy mono, nhưng mà trong đó có con IC servo. Đúng cái mã luôn, BU2716S. IC này cực kỳ hiếm. Và khi thay IC này thì nó còn bị thêm một vài những cái lỗi nữa. Mình cũng đã thay những cái loại linh kiện ở xung quanh nè. Và cái máy này hiện tại đã chạy hoàn chỉnh. Máy này khi mua về nó còn bị một cái lỗi, chính là cái trống từ này chạy không đúng tốc độ. Thì nguyên nhân đó chính là do cái motor này, motor của trống từ. Cái con IC là dưới đây là nó có vấn đề, nó hoạt động không đúng, cho nên là motor này chạy không đúng tốc độ. Thì mình cũng đã mở ra mình thay cái con IC này rồi. Hiện tại mình đã sửa cái máy này chạy ok. Và đặc biệt có một điều mình rất thích là tiếng máy này rất hay. Mặc dù là hãng Audion này là chuyên thiết kế những cái máy OEM cho hãng Emerson, thuộc dạng là những cái dòng máy dân dụng với giá thành thấp, nhưng mà đối với cái model này thì cho tiếng rất hay. Mình thử tua băng nè. Bộ cơ này chạy êm, tua băng rất khỏe. Stop. Tua băng hay chiều ngược. Stop. Đây là play. Về phần hình ảnh thì máy này cho hình ảnh tiêu chuẩn thôi, cũng không phải là quá xuất sắc, nhưng mà tiếng rất là hay. Từ khi YouTube bắt bản quyền mình không dám up những đoạn video quá rõ hoặc là những đoạn nhạc nổi tiếng vì sẽ bị chặn ngay, cho nên là từ đó đi là mình chỉ dám up những cái đoạn băng nháp mà thôi. Cho nên là các bạn có thể thấy là hình ảnh nó không rõ, cũng như là tiếng là nó không có to, nhưng mà thật sự thì cái máy này tiếng rất là hay. Mình rất thích tiếng máy này, nghe rất là cuốn và nghe lâu không bị chán. Cái dạng đèn tia này nó có dạng giữ cái đỉnh lại nè, rất là đẹp. Về phần hi-fi và hình ảnh rất là ổn định.
Hôm nay mình đã giới thiệu với các bạn về máy Emerson BCS966A. Đây chính là nguyên bản là máy Orion, nhưng mà hãng Orion này sản xuất hàng OEM cho hãng Emerson. Thì đặc biệt là đối với những cái máy Orion á, là họ nhắm vào cái thị trường là tiêu dùng giá rẻ, cho chất lượng đủ tốt. Nhưng mà đối với cái model này thì mình cảm thấy là cho chất lượng rất tốt. Đặc biệt là phần tiếng nghe rất là cuốn ha, nghĩa là nghe lâu không bị chán. Đây chính là một cái model gọi là rất là hiếm. Lần sau mình sẽ giới thiệu với các bạn thêm một số đầu video khác mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.